16.763 F0 tại 63 tỉnh thành, Hà Nội, Hải Phòng đứng nhất nhì số mắc mới. Ngày 18 tháng 1, Bộ Y tế cho biết tại 63 tỉnh thành đều ghi nhận ca mắc mới COVID-19 với 16.763 ca bệnh. Hà Nội vẫn đứng đầu cả nước với gần 3.000 F0, tiếp đó là Hải Phòng vượt 1.000 ca bệnh. Tính từ 16 giờ ngày 17 tháng 1 đến 16 giờ ngày 18 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.838 ca nhiễm mới. Trong đó 75 ca nhập cảnh và 16.763 ca ghi nhận trong nước, tăng 438 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh. Thành phố có 12.151 ca trong cộng đồng, Hà Nội vẫn đứng đầu cả nước với 2.935 ca mắc mới ghi nhận trong ngày. Tiếp đó là Hải Phòng, 1.139, Đà Nẵng, 943, Trà Vinh, 638, Bình Định, 582, Thanh Hóa, 544, Bình Phước, 514, Khánh Hòa, 507, Bắc Ninh, 491, Bến Tre, 470, Quảng Ngãi, 462, Hưng Yên, 374, Cà Mau, 354, Quảng Ninh, 354, Tây Ninh, 335, Vĩnh Phúc, 305, Hải Dương, 302, Quảng Nam, 287, Hòa Bình, 261, Thừa Thiên Huế, 257, Nam Định, 249, Vĩnh Long, 245, Lâm Đồng, 240, Thành phố Hồ Chí Minh, 226, Bà Rịa, Vũng Tàu, 226, Bắc Giang, 223, Nghệ An, 186, Đắk Lắk, 181, Bình Thuận, 180, Phú Thọ, 166, Bạc Liêu, 165, Tuyên Quang, 147, Thái Nguyên, 132, Thái Bình, 124, Kiên Giang, 123, Hà Giang, 120, Đắk Nông, 117, Hậu Giang, 105, Yên Bái, 100, Kon Tum, 98, Hà Nam, 98, Lạng Sơn, 96, Quảng Bình, 96, Ninh Bình, 93, Lào Cai, 92, Phú Yên, 84, Cần Thơ, 77, Đồng Tháp, 74, Sơn La, 69, Gia Lai, 62, Điện Biên, 54, Tiền Giang, 53, Đồng Nai, 49, Quảng Trị, 45, An Giang, 45, Hà Tĩnh, 40, Ninh Thuận, 38, Bình Dương, 37, Long An, 35, Lai Châu, 33, Sóc Trăng, 33, Bắc Kạn, 27, Cao Bằng, 26, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Hải Phòng tăng 501 ca, Thanh Hóa tăng 186 ca, Trà Vinh tăng 166 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.261 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 70 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội, 1, Quảng Nam, 27, Thành phố Hồ Chí Minh, 30, Hải Dương, 1, Hải Phòng, 1, Thanh Hóa, 2, Đà Nẵng, 3, Khánh Hòa, 2, Long An, 1, Quảng Ninh, 2. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 2.062.128 ca nhiễm, đứng thứ 28 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 20.895 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.055.722 ca, trong đó có 1.753.337 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 511.687, Bình Dương 292.180, Đồng Nai 99.388, Hà Nội 94.117, Tây Ninh 86.067. Về tình hình điều trị, trong ngày có 8.692 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.756.154 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.409 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 3.810 ca, thở oxy dòng cao HFNC 817 ca, thở máy không xâm lấn 116 ca, thở máy xâm lấn 647 ca, ECMO 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 17 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 18 tháng 1 ghi nhận 184 ca tử vong, trong đó tại Đồng Tháp 30 ca trong 2 ngày, Thành phố Hồ Chí Minh 13, Hà Nội 12, Vĩnh Long 12, Kiên Giang 12, Bến Tre 11, An Giang 10, Hậu Giang 9, Cần Thơ 9, Bình Dương 8, Sóc Trăng 7, Tiền Giang 7, Bình Phước 6, Đồng Nai 5, Khánh Hòa 4, Tây Ninh 4, Bình Thuận 4, Bạc Liêu 4, Lâm Đồng 3, Trà Vinh 3, Hải Dương 2, Đà Nẵng 2, Bắc Ninh 2, Ninh Bình 1, Cao Bằng 1, Quảng Trị 1, Quảng Ngãi 1, Cà Mau 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 169 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 35.972 ca.
chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm. Về số ca tử vong, Việt Nam xếp thứ 25 phần 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 17 tháng 1 có 1.180.424 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 170.124.008 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 78.645.919 liều, tiêm mũi 2 là 72.673.748 liều, tiêm mũi 3 là 18.804.341 liều.